Sa mạc Sahara là vùng hoang mạc lớn nhất thế giới, trải dài hơn 9 triệu km, chiếm gần 10% diện tích châu Phi. Dù được biết đến với hình ảnh khô cằn, cát nóng bỏng và những cồn cát vô tận, Sahara lại chứa đựng những bí ẩn và sự thật kỳ lạ khiến nhiều người không khỏi kinh ngạc. Hãy cùng khám phá những điều thú vị và khó tin về vùng đất khắc nghiệt này. 1. Sahara từng là một vùng đất xanh tươi. Thật khó tin, nhưng cách đây khoảng 6.000 đến 10.000 năm, Sahara từng là một vùng đồng cỏ xanh tươi với sông ngòi, hồ nước và hệ động thực vật phong phú. Các nghiên cứu khảo cổ và địa chất cho thấy khu vực này từng có lượng mưa đều đặn, cho phép con người sinh sống và săn bắn. Những bức tranh khắc trên đá, petroglyph, được tìm thấy tại Tassili Nasr ở Algeria mô tả cảnh săn bắn, động vật như voi, hươu cao cổ và cả cá sấu. Những loài không thể tồn tại trong điều kiện sa mạc khắc nghiệt ngày nay. Hiện tượng này là kết quả của chu kỳ dao động khí hậu, được gọi là chu kỳ ẩm Sahara, xảy ra do sự thay đổi của trục trái đất và quỹ đạo quanh mặt trời. Tuy nhiên, sự biến đổi khí hậu đã khiến Sahara dần trở nên khô cằn như hiện nay. 2. Sa mạc Sahara không chỉ toàn cát. Khi nhắc đến Sahara, nhiều người hình dung ra những cồn cát vàng óng trải dài bất tận. Nhưng thực tế, cát chỉ chiếm khoảng 20% diện tích của sa mạc này. Phần lớn Sahara là những vùng đất đá khô cằn, cao nguyên, đồng bằng sỏi và các dãy núi. Có những ngọn núi cao như Emi Kusi ở Chad, cao hơn 3.400 m, được hình thành từ núi lửa cổ đại. Các cồn cát di chuyển liên tục do gió sa mạc mạnh, tạo ra những hình thù kỳ lạ. Một số cồn cát có thể cao tới 180 m, tương đương một tòa nhà chọc trời, và trải dài hàng chục km. 3. Tuyết rơi ở Sahara. Một trong những hiện tượng khó tin nhất từng xảy ra ở Sahara là tuyết rơi. Dù nhiệt độ ban ngày có thể lên tới 50 độ C, nhưng vào ban đêm, nhiệt độ ở đây có thể giảm xuống gần 0 độ C. Vào tháng 12 năm 2016, tuyết đã rơi ở thị trấn Ain Sefra, Algeria, nằm ở rìa phía bắc của Sahara. Hình ảnh những cồn cát phủ đầy tuyết trắng nhanh chóng gây sốt trên toàn thế giới. Dù tuyết tan nhanh chóng dưới ánh mặt trời, hiện tượng này cho thấy khí hậu của Sahara có thể thay đổi đột ngột và cực đoan đến mức nào. 4. Hồ nước dưới lòng sa mạc. Một trong những điều kỳ lạ nhất ở Sahara là sự tồn tại của hồ nước ngầm khổng lồ dưới lòng đất. Hồ Nubian Sandstone Aquifer, nằm dưới Sahara, là một trong những hệ thống nước ngầm lớn nhất thế giới, với trữ lượng hàng ngàn tỷ mét khối nước. Điều này làm cho việc khai thác và sử dụng nước ngầm trở thành một nguồn tài nguyên quý giá cho các quốc gia trong khu vực. Ngoài ra, hồ Chad, một hồ nước ngọt lớn nằm ở phía nam Sahara, từng là một trong những hồ lớn nhất thế giới nhưng đã bị thu nhỏ đáng kể do biến đổi khí hậu và khai thác nước. 5. Cơn bão bụi vượt đại dương. Sahara là nguồn gốc của những cơn bão bụi khổng lồ, vận chuyển hàng triệu tấn cát mỗi năm qua Đại Tây Dương đến vùng Caribe và thậm chí cả Amazon. Những hạt bụi nhỏ bé này mang theo khoáng chất và chất dinh dưỡng, giúp bón đất cho các khu rừng nhiệt đới và ảnh hưởng đến thời tiết toàn cầu. Một cơn bão bụi lớn, được gọi là Godzilla Dust Cloud, xảy ra vào năm 2020, đã bao phủ các khu vực rộng lớn từ châu Phi đến Mỹ, gây ra những cảnh tượng kỳ lạ và ảnh hưởng lớn đến chất lượng không khí. 6. Câu chuyện về thành phố mất tích và kho báu. Sahara cũng là nơi lưu truyền nhiều câu chuyện về những thành phố cổ đại bị chôn vùi dưới cát. Một trong những truyền thuyết nổi tiếng nhất là về thành phố Yuba, còn được gọi là Atlantis của cát. Theo truyền thuyết, Yuba từng là một thành phố giàu có nhưng đã bị cát nhấn chìm sau một trận bão cát khổng lồ. Các nhà khảo cổ đã tìm thấy dấu vết của một thành phố cổ ở Oman vào những năm 1990, nhưng vẫn chưa có bằng chứng rõ ràng để xác nhận rằng đó chính là Yuba trong truyền thuyết. 7. Sự sống tồn tại ở Sahara. Mặc dù điều kiện khắc nghiệt, Sahara vẫn là nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật thích nghi với môi trường khô hạn. Các loài như linh dương Aedex, cáo tai dài Fennec và một số loài bò sát đã phát triển các đặc điểm giúp chúng sống sót trong điều kiện thiếu nước và nhiệt độ cực đoan. Con người cũng đã sống ở Sahara từ hàng ngàn năm trước. Các bộ lạc du mục như người Tuareg vẫn tồn tại và di chuyển qua các vùng sa mạc rộng lớn, sử dụng lạc đà làm phương tiện di chuyển chính. 8. Các hiện tượng ảo giác quang học. Một hiện tượng phổ biến và kỳ lạ ở Sahara là hiện tượng ảo giác quang học. Khi ánh sáng mặt trời chiếu xuống cát nóng, nó tạo ra các lớp không khí có nhiệt độ khác nhau, làm khúc xạ ánh sáng. Điều này khiến người đi trong sa mạc nhìn thấy ảo ảnh như hồ nước ở xa, một cảnh tượng dễ gây nhầm lẫn và nguy hiểm cho những ai chưa quen với môi trường này. 9. Sự đa dạng văn hóa và lịch sử phong phú. Sahara không chỉ là vùng đất tự nhiên kỳ vĩ mà còn là nơi lưu giữ những di sản văn hóa và lịch sử đáng kinh ngạc. Các tuyến đường buôn bán xuyên Sahara từng là huyết mạch kinh tế, kết nối châu Phi với Trung Đông và châu Âu. Những đoàn lữ hành mang theo muối, vàng và hàng hóa quý giá đã tạo nên sự thịnh vượng cho các thành phố như Timbuktu, trung tâm học thuật và văn hóa nổi tiếng thời Trung Cổ. Sa mạc Sahara là một vùng đất đầy bí ẩn và nghịch lý. Dưới vẻ ngoài khô cằn, nóng bỏng là những câu chuyện kỳ lạ về sự sống, khí hậu và lịch sử phong phú. Những sự thật khó tin về Sahara không chỉ khiến con người kinh ngạc mà còn thôi thúc các nhà khoa học,
Nhà thám hiểm tiếp tục khám phá những điều chưa được biết đến trong vùng đất rộng lớn và đầy thách thức này. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay thì các bạn có thể cho mình xin một like và để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hay hơn các bạn nhé.